Ông chủ, rau của ông. 8 đồng. Được. Tiền đây. Lần sau lại ghé ủng hộ, được thôi. Ông chủ tới rồi. Rau tôi mới nhập về, còn tươi lắm, cần gì nào? Từ lâu tôi đã nghe nói phố đông chúng ta có một Tây thi bán rau. Này được gặp. Quả nhiên là thật. Ông chủ muốn gì cứ nói. Bà chủ, bán rau kiếm được mấy đồng? Tôi có 500 đồng. Mua bà. Thế nào? Ông chủ, tôi chỉ là người bán rau, tôi không làm mấy chuyện này. Bà chủ, việc gì cũng có lần đầu mà. Được thư giãn, lại còn kiếm được tiền, sao lại không làm? Ta muốn xem, ngươi có thể gọi ai đến đây? Ngươi không biết làm vậy là phạm pháp sao? Thả ra. Phạm pháp? Quách gia chính là ông trời của Trung Nguyên, còn sợ luật pháp gì chứ? Bà thấy tôi nói có đúng không? Phu nhân, các người là người của Quách gia, các người canh chừng cho kỹ. Được. Thả ra. Vốn dĩ Quách quân thiếu gia muốn tha cho ngươi một con đường sống, muốn trách thì trách đứa con trai của ngươi, Tề Thiên. Hắn đã trở lại. Tề Thiên? Ai bảo hắn lại đắc tội với Quách quân thiếu gia chứ? Cuối cùng con cũng tìm được mẹ rồi. Trở về là tốt rồi, con trai. Trở về là tốt rồi. Mẹ, sau này mẹ không cần phải sống cuộc đời ẩn danh nữa. Có con ở đây, không ai dám làm hại mẹ đâu. Bá mẫu, chúng tôi sẽ bảo vệ bà. Tiểu Đông, không được. Thế lực Quách gia quá lớn, căn cơ của các người còn non nớt, không đấu lại được hắn đâu. Chúng ta chạy đi. Mẹ, hãy tin con. Con đã bảo mẹ sẽ bình an vô sự, thì nhất định sẽ bình an vô sự. Còn Quách gia, không còn là Quách gia kiêu ngạo như trước nữa rồi. Khẩu khí thật lớn. Người khó bảo toàn bản thân là người chứ. Tề Thiên, người đắc tội với điện chủ, phạm phải đại tội. Đừng nói là Quách gia chúng ta, ngày mai tại đại hội thăng chức, điện chủ sẽ đích thân trừng phạt ngươi. Đến lúc đó, ngươi ngủm chắc rồi. Bớt nói nhảm. Hắn nói là thật sao? Con thật sự đắc tội với điện chủ rồi sao? Mẹ, con trai khi nào lại lừa mẹ chứ? Tin con đi. Chúng ta đi. Chúng ta đi. Áp giải bọn chúng đến sở thi hành pháp luật. Ngươi làm sao lọt vào đây? Đương nhiên là quang minh chính đại bước vào đây rồi. Còn ngươi, một Ngô gia thiếu gia nhỏ bé, e rằng ngay cả bước vào cái cửa này cũng không có tư cách. Sắp ngủm đến nơi còn dám động đến ta sao? Tề Thiên, nói thật cho ngươi biết, ta hôm nay đến bái kiến chính là để trước mặt điện chủ vạch trần tội lỗi của ngươi, vạch trần tội lỗi của ta. Không sai. Ngươi đừng tưởng rằng những lời ngươi nói hôm đó ở đại sảnh Lôi gia không ai biết. Ta nói cho ngươi biết, mạo danh điện chủ sẽ bị xử tử. Bây giờ ngươi còn dám công khai lẻn vào Cửu Tiêu Điện này, càng là tội không thể tha thứ. Các ngươi đều thấy rồi chứ? Bắt tên trộm lẻn vào này, tống cổ nó ra ngoài cho ta. Ngô Dụng,
Tề Thiên là người tôi đưa đến. Tôi xem ai dám động vào cậu ấy. Ta nói tên phế vật này làm sao lại trà trộn vào được đây? Hóa ra là Vũ Thần đại nhân đưa hắn vào đây. Đại nhân hành sự, ngươi có ý kiến gì? Ta nào dám có ý kiến gì. Nhưng mà Giang đại nhân, cô chắc chắn muốn bảo vệ tên phế vật này sao? Ý ngươi là gì? Giang đại nhân, cô còn chưa biết sao? Tên phế vật Tề Thiên này, hắn tối hôm qua lại dám công khai mạo danh điện chủ, phạm vào tội đại bất kính. Biết thì sao? Không biết thì sao? Quách đại thiếu luôn kính trọng điện chủ đại nhân. Khi ngài ấy biết được tin này, lập tức sai ta đến đây vạch trần tội ác của Tề Thiên. Bây giờ cô lại bênh vực hắn như vậy, cô không sợ rước họa vào thân sao? Ý của ngươi là Quách quân muốn mượn tay điện chủ để trừ khử ta? Không sai. Tề Thiên, dù sao ngươi cũng là người sắp ngủm, ta cũng chẳng ngại nói thật cho ngươi biết. Ta lần này đến gặp điện chủ chính là vì muốn cho hành vi ngu xuẩn của ngươi phải trả giá. Trả giá? Tên Quách quân này thật là ngu muội vô sỉ. Ngươi sắp ngủm đến nơi rồi mà còn dám mạnh miệng. Giang đại nhân, thấy chưa? Đây chính là người mà cô muốn bảo vệ đấy. Đại nhân, Tề Thiên mạo phạm điện chủ là sự thật rành rành. Nếu lúc này cô bị Tề Thiên liên lụy, e rằng chuyện ngài cô nhiệm chức vụ, thân vệ của điện chủ sẽ bị ảnh hưởng. Xin cô hãy suy nghĩ kỹ. Phải đó Giang đại nhân, cô chắc chắn muốn vì một tên tiểu tốt Tề Thiên mà đắc tội với Quách đại thiếu, thậm chí là điện chủ đại nhân sao? Đủ rồi. Tề Thiên, ngươi cứ đứng sau lưng ta. Ta hôm nay đến gặp điện chủ chính là để thay ngươi tạ tội. Có ta ở đây bảo đảm ngươi bình an vô sự. Giang Vũ Đồng ơi là Giang Vũ Đồng, dù sao cô cũng là vũ thần của một nước. Ta thật không hiểu tại sao ngươi lại tin lời của tên phế vật này. Tề Thiên, coi như ngươi có chút vận may lại có thể được vũ thần đại nhân yêu ái. Nhưng ta nói cho ngươi biết, có tín vật của Quách đại thiếu, hôm nay dù ngươi có gọi cả Ngọc Hoàng đại đế đến cũng chắc chắn phải ngủm. Ngô Dụng, ngươi không thật sự nghĩ rằng điện chủ sẽ trị tội ta chứ? Ngươi tin hay không? Ngươi đến Kiểu Tiêu Điện cũng không vào được. Còn nữa, ngươi không có tư cách ý kiến điện chủ. Tư cách? Tín vật trong tay ta chính là tư cách. Ta thấy hôm nay kẻ không vào được Kiểu Tiêu Điện này chính là các ngươi đấy. Ngu xuẩn, ngươi. Được. Tề Thiên, ta nói cho ngươi biết, nói khoác lác chỉ vô dụng thôi. Ngươi không tin ta có thể vào được Kiểu Tiêu Điện này phải không? Vậy chúng ta đánh cược một phen đi. Nếu ta có thể vào được và thành công ý kiến điện chủ thì sao? Được thôi, ta có thể đánh cược với ngươi. Đặt cược là gì? Đặt cược rất đơn giản. Nếu ngươi thua, ta muốn ngươi ở trước mặt điện chủ nhận tội, tiếp nhận hình phạt của điện chủ đại nhân. Hơn nữa, còn cả tội Giang Vũ Đồng bao che cũng phải cùng nhau thanh toán. Thế nào? Được. Vậy nếu ngươi thua thì ngươi phải quỳ xuống xin lỗi Giang Vũ Đồng. Nói lời giữ lời. Tề Thiên, người rốt cuộc đang làm gì vậy? Tại sao lại đồng ý đánh cược với Ngô Dụng? Tôi đồng ý đánh cược với hắn, có vấn đề gì sao? Ngươi còn mặt mũi hỏi câu này sao? Đại nhân vì ngươi không tiếc đắc tội với Quách gia, chính là vì muốn tranh thủ cho ngươi một lần cơ hội tạ tội. Ngươi bây giờ vì một vụ cá cược nhỏ nhoi liền dễ dàng nhận tội, hại đại nhân chúng tôi, cùng ngươi chịu liên lụy. Ngươi rõ ràng là ân đền oán trả. Khẩu dụ Ngô Dụng mang đến chính là của Quách gia, ngay cả điện chủ cũng phải nể mặt vài phần. Chỉ là một khẩu dụ của Quách gia thôi, trước mặt điện chủ chẳng đáng nhắc tới. Ngươi thôi nào, Lộc Y, Tề Thiên,
Hy vọng ngươi sẽ không làm ta thất vọng. Kính xin sứ giả bẩm báo điện chủ, Ngô gia thiếu chủ Ngô Dụng mang theo tín vật của Quách gia thiếu chủ đến cầu kiến. Ý kiến điện chủ. Ngô Dụng, người không xứng. Đây là sự phân phó của điện chủ. Đây sao có thể? Ta cầm chính là tín vật của Quách thiếu gia mà. Không gặp chính là không gặp. Ngươi còn muốn gây sự sao? Thế nào, Ngô Dụng, tín vật ngươi mang đến ở chỗ điện chủ này hình như không mấy tác dụng. Đúng rồi, Ngô Dụng, theo như đánh cược là ngươi thua rồi, còn không mau quỳ xuống xin lỗi. Được, ta thua rồi. Ta sai rồi. Giọng nhỏ vậy là chưa ăn cơm sao? Ngô Dụng, ta không nên bôi nhọ Vũ Thần đại nhân. Xin tạ tội với Vũ Thần đại nhân. Lời xin lỗi thì xong rồi, còn quỳ xuống ở đâu? Tề Thiên, ngươi đừng có đắc ý vanh váo. Ngươi mạo phạm điện chủ, đây là sự thật. Điện chủ hôm nay không gặp ta không có nghĩa là lần sau người cũng không gặp ta. 3 ngày sau chính là nghi thức thăng chức Vũ Thần. Đến lúc đó sẽ đem tất cả những chuyện này đích thân bẩm báo điện chủ. Bẩm báo điện chủ thì không cần ngươi phải nhọc lòng. Chờ chút nữa ta sẽ dẫn theo Giang Vũ Đồng đi diện kiến điện chủ. Tề Thiên, ngươi tưởng ngươi là cái thá gì? Điện chủ đại nhân ngày ngày bận trăm công nghìn việc, ngay cả ta, người cũng không gặp, lại đi gặp một tên phế vật như ngươi sao? Ngươi không tin sao? Vậy chúng ta cược thêm một lần nữa. Được thôi, ta không tin ngươi mỗi lần vận may đều có thể tốt như vậy. Nếu như hôm nay ngươi có thể thuận lợi tiến vào Cửu Tiêu Điện này, ta mỗi lần gặp ngươi đều quỳ xuống gọi ngươi một tiếng cha. Được thôi, vậy nếu ngươi muốn tự rước lấy nhục, vậy ta thành toàn cho ngươi. Còn ở đây nói khoác. Nếu ngươi thua, trong vòng 10 cây số, ngươi không được đến gần Thi gia, càng không được đến gần Thi gia hơn nửa bước. Được chứ? Ta đáp ứng ngươi. Tề Thiên, ngươi thật đúng là không thấy quan tài không đổ lệ. Thắng được một lần cá cược đã là may mắn lắm rồi. Ngươi vậy mà còn muốn cược thêm một lần nữa. Tề Thiên, Lộc Y nói đúng. Điện chủ đại nhân ngày ngày bận trăm công nghìn việc. Ngô Dụng cầm tín vật của Quách gia cũng không được gặp mặt. Tuy ta sắp được thăng lên làm điện chủ vệ, nhưng muốn gặp điện chủ vẫn là cơ hội mong manh. Ngươi không nên đồng ý lần cá cược này. Yên tâm đi, nếu ngươi muốn đi gặp điện chủ, chỉ cần cùng sứ giả bên kia nói một tiếng là có thể đi vào. Thật nực cười. Ngay cả Giang Vũ Đồng cũng không dám tùy tiện kết luận chuyện này. Còn ngươi lấy đâu ra tự tin? Nói hưu nói vượn, cố ý xuất phạm, đừng có liên lụy đến đại nhân chúng ta. Các ngươi không tin phải không? Vậy thì nhìn cho kỹ. Thế nào, Ngô Dụng, ngươi không quên những lời nói lúc trước chứ? Cái này sao có thể? Lần này lại là ngươi thua. Được, ta thua. Ta nhận. Ngô Dụng, ta nói cho ngươi biết, ta nể mặt Thi gia Hân, mới hết lần này đến lần khác nhẫn nhịn ngươi. Nhưng nếu ngươi vẫn còn dám mơ tưởng đến Thi gia, ta không ngại để ngươi trở thành Lôi lão hổ thứ hai. Tề Thiên, ngươi khẩu khí thật lớn. Ngươi đừng tưởng ngươi dựa vào thế lực của Giang Vũ Đồng là tự cho mình là nhân vật quan trọng. Ngươi chẳng phải cũng dựa vào quyền thế của Quách gia mà ở đây mượn oai hùng sao? Ngươi... Được rồi,
Giang đại nhân, Tề Thiên chính là người mà Quách đại thiếu ra lệnh truy nã. Nếu ngươi muốn bảo vệ hắn như vậy thì đừng trách ta trở mặt vô tình. 3 ngày sau, tại nghi thức thăng chức vũ thần, ta sẽ bẩm báo với điện chủ về việc Tề Thiên mạo danh điện chủ, cùng với việc ngươi bao che cho hắn. Tất cả tội trạng đều bẩm báo lên điện chủ. Các ngươi cứ chờ xem. Tề Thiên, ngươi vừa rồi rốt cuộc làm sao vào được đây? Theo lý mà nói, ta không có tư cách ý kiến. Chiến thần. Phải đó, Tề Thiên, ngươi đã thuyết phục những sứ giả đó như thế nào? Rất đơn giản, ta bảo bọn họ tránh ra, bọn họ liền tránh ra. Loại trò đồ này có thể mất đầu đấy. Tề Thiên, ngươi nói thật đi, ngươi vừa rồi rốt cuộc đã nói gì? Ta nói chính là sự thật, bởi vì ta chính là vị điện chủ mà các người vừa nhắc đến. Tề Thiên, có vài lời nói đùa không thể tùy tiện nói ra được. Đúng đó, điện chủ chính là nhân vật thần tiên trí cao vô thượng, từng một tay bình định thiên hạ, tất cả các tổ chức hắc ám, được người trong thiên hạ kính trọng. Còn ngươi, dù từng là đại thiếu gia của Quách gia, cũng không bằng 1/1000 của điện chủ, mà cũng dám nói đùa như vậy. Ta không nói đùa, ta thật sự là điện chủ, chắc chắn là như thế. Đại nhân, chúng ta vất vả lắm mới đến được Cửu Tiêu Điện, chính là để điện chủ tha thứ cho tội mạo danh của Tề Thiên. Cô xem hắn bây giờ còn lớn lối mạo danh điện chủ. Tề Thiên, thân phận chiến thần là không thể mạo phạm. Ngươi sau này đừng nói đùa như vậy nữa. Đợi lát nữa ta sẽ dẫn ngươi quỳ xuống xin lỗi chiến thần. Giang Vũ Đồng, lòng tốt của ngươi ta xin nhận, nhưng không có chuyện tự quỳ xuống trước mình. Nếu các ngươi không tin, vậy chúng ta chờ một lát sẽ gặp lại. Đại nhân, ta thấy tên Tề Thiên này vô phương cứu chữa. Cô đã giúp hắn nhiều lần như vậy, hắn không biết ơn thì thôi, còn được đằng chân lân đằng đầu, nhiều lần thách thức uy nghiêm của điện chủ. Ta biết, ngươi lo lắng hắn sẽ ảnh hưởng đến nghi thức thăng chức của ta, đúng không? Đúng vậy đại nhân, cơ hội thăng chức không dễ có được. Cô vì việc này mà nỗ lực bấy lâu nay, không thể vì Tề Thiên ăn nói bậy bạ mà đánh mất cơ hội lần này. E rằng về sau cơ hội thăng tiến sẽ khó có được. Nghe theo mệnh trời vậy. Đại nhân, theo ta thấy, cô cứ mặc kệ hắn. Tề Thiên ăn nói hàm hồ, chúng ta lần này đã giúp hắn, về sau nếu hắn lại tái phạm thì sao? Đại nhân, theo ta thấy cô đừng nên quản hắn. Cô xem hắn lần này đi, chúng ta đã đến bên trong cung điện Tinh Điện, hắn lại dám nói mình là điện chủ Tinh Điện. Nếu hắn là điện chủ Tinh Điện, ta sẽ... Nếu thật sự là hắn thì sao? Thôi vậy, đến cũng đã đến rồi, ngươi hãy theo ta vào trong đi. Tinh Nguyệt Vũ Thần Giang Vũ Đồng, trợ thủ Vũ Thần Lập Y, bái kiến điện chủ. Đứng dậy đi. Kỳ lạ. Đại nhân, giọng nói này sao nghe quen tai thế? Sao lại là ngươi? Ta đã nói rồi, ta chính là vị điện chủ Tinh Điện mà các ngươi nhắc đến. Tề Thiên, đừng làm loạn nữa được không? Ngươi hãy rời khỏi đây trước đi. Đại nhân, ta đã nói từ lâu rồi, Tề Thiên chính là một tên vô pháp vô thiên. Sự việc đến nước này vẫn còn dám mạo nhận là điện chủ. Các ngươi đến bây giờ vẫn còn cho rằng ta đang giả mạo, chứ còn sao nữa. Tuy ta và đại nhân chưa từng gặp điện chủ, nhưng điện chủ nhất định là tài năng vô song. Dù thế nào cũng không thể là tên dân công khuân gạch này. Đại nhân, ta thấy Tề Thiên thật sự là vô phương cứu chữa, cô thật sự không cần thiết phải giúp hắn. Được, nếu các ngươi đều không tin, ta sẽ chứng minh cho các ngươi thấy. Ta vừa nhận được tin tức, tỷ phú Vũ Phi Phàm
đang tổ chức một buổi đấu thầu do điện chủ tự mình sắp xếp. Chắc hẳn điện chủ lúc này đang ở chỗ hắn. Ngươi đừng có giỡn với chúng ta nữa. Nếu điện chủ không có ở đây, chúng ta đi trước thôi. Vâng. Điện chủ, đây là thư dự thầu mà các thế gia gửi đến, mời ngài xem qua. Thư dự thầu này ta sẽ không xem, nhưng hội đấu thầu lần này thi gia sẽ tham gia. Ngươi hẳn là hiểu ý ta. Thuộc hạ hiểu. Alo, Thi thúc thúc. Tề Thiên, ngươi mau về đi, nhà lại có chuyện lớn rồi. Thì thúc thúc, xảy ra chuyện gì vậy? Tề Thiên, ngươi xem cái này đi. Đây là thư thông báo mà các doanh nghiệp gửi cho chúng ta. Không biết vì sao, các doanh nghiệp vốn hợp tác với chúng ta đột nhiên lại quay lưng hết, hủy bỏ hợp tác với chúng ta. Giờ đây tập đoàn Thi thị chúng ta, toàn bộ chuỗi vốn đều bị cắt đứt. Ngươi nói xem phải làm sao bây giờ? Chẳng phải tất cả đều tại cái đồ vô dụng nhà ngươi sao? Tại tôi. Tại ngươi bị Quách gia truy nã, hại Thi gia bị liên lụy. Quách gia đã tung tin cấm bất kỳ doanh nghiệp nào hợp tác với chúng ta. Ngươi còn nói tất cả những chuyện này không phải tại ngươi. Ngươi mới về được mấy ngày đã gây ra bao nhiêu tai họa cho Thi gia chúng ta rồi. Lão Thi, ta thấy ngươi nên nhanh chóng đoạn tuyệt quan hệ với tên sao chổi này đi. Nếu không, Thi gia chúng ta sẽ thật sự tiêu đời. Đủ rồi. Hai người nói chuyện kiểu gì vậy? Tề Thiên dù sao cũng là người tôi đã chứng kiến trưởng thành. Hơn nữa, Thi gia chúng ta cũng nhờ năm xưa được Tề tiểu thư chỉ điểm mới có được thành tựu ngày hôm nay. Giờ gặp chút vấn đề liền đổ hết lên đầu Tề Thiên. Ra thể thống gì, cha? Nếu không phải tại hắn, chuỗi vốn của chúng ta làm sao lại bị cắt đứt? Thời gian dài thêm nữa nhất định sẽ phá sản. Còn im miệng. Tề Thiên, hôm nay gọi ngươi đến đây là muốn mọi người cùng nhau nghĩ cách, xem có biện pháp nào có thể vượt qua khó khăn này không? Thúc thúc, chuyện này để con giải quyết. Ngươi giải quyết? Ngươi giải quyết kiểu gì? Bằng cái miệng của ngươi sao? Quách gia là đệ nhất thế gia Trung Nguyên, bọn họ muốn phòng sát chúng ta. Trung Nguyên sẽ không còn doanh nghiệp nào hợp tác với chúng ta nữa. Muốn tập đoàn Thi thị thoát khỏi vòng vây phong sát, ngay cả Ngô gia cũng không làm được. Phải đó. Tề Thiên, nếu có biện pháp gì thì mau nói ra đi, để chúng ta cùng nhau nghiên cứu tính khả thi của nó. Biện pháp thật ra rất đơn giản. Hôm sau là hội đấu thầu của tập đoàn Thiên Thịnh. Họ sẽ đưa ra một đơn hàng trị giá 100 tỷ. Chúng ta chỉ cần giành được đơn hàng này, vấn đề của Thi gia sẽ được giải quyết dễ dàng. Tập đoàn Thiên Thịnh, đó là đệ nhất tập đoàn Trung Nguyên. Vốn liếng của họ đủ để lật đổ một quốc gia. Hội đấu thầu của họ, các ông lớn thương giới tụ họp đông đủ. Tất cả mọi người đều đang nhắm vào dự án 100 tỷ đó. Tề Thiên, ngươi dựa vào cái gì mà giành được? Tề Thiên, chúng ta gọi ngươi đến đây là để con nghĩ cách chứ, không phải để con ở đây khoác lác. Gì thôi, con có khoác lác gì đâu. Thật không giấu gì. Ngay vừa rồi con đã nói chuyện với tổng giám đốc tập đoàn Thiên Thịnh, Vũ Phi Phạm rồi, bảo cậu ta giành suất trúng thầu lần này định trước cho Thi gia. Đến giờ anh vẫn chưa từ bỏ ý định đó sao? Nói ra loại lời nói dối này. Lão Thi, tôi vẫn nói câu đó, mọi chuyện của Thi gia chúng ta đều là do thằng nhãi này gây ra. Nếu nó không giải quyết được thì sớm cắt đứt quan hệ với nó đi. Đúng đó, ba đã từng cứu hắn, hắn suýt nữa khiến Thi gia chúng ta tan cửa nát nhà. Thật là ân đền oán trả. Thôi được rồi, mọi người bớt nói vài câu đi. Mọi người có cách nào không? Nếu không có cách nào thì cứ làm theo cách này. Dạ Hân, buổi đấu thầu ngày mai con đi cùng Tề Thiên. Nghe rõ chưa? Tề Thiên, theo ý ba tôi đã gửi hồ sơ dự thầu trước cho tập đoàn Thiên Thịnh rồi. Nhưng tôi nói cho anh biết, buổi đấu thầu lần này Thi gia chúng ta cơ hội rất mong manh. Tôi cũng chẳng mong anh có thể làm tôi bất ngờ, chỉ mong lát nữa vào đó anh bớt nói vài câu, đừng để tôi mất mặt trước bàn dân thiên hạ. Tôi đã nói rồi, lần này Thi gia sẽ trúng thầu. Mọi người không tin tôi đến vậy sao? Chưa nói đến việc anh hoàn toàn không có năng lực này, cứ nói đến việc trước đây anh đã lừa tôi nhiều lần như vậy. Anh nghĩ tôi còn tin anh sao?
Là cổ đông đứng sau của tập đoàn Thiên Thịnh, tôi còn không có khả năng quyết định một đơn hàng nhỏ này sao? Tôi đã bảo mùi chua loét từ đâu ra. Thì ra là mày, thằng khốn nạn này lọt vào đây. Dạ Hân, tham gia buổi đấu thầu. Sao cô lại mang tên vô dụng này vào đây làm gì? Chẳng phải ba tôi nhất quyết bắt Tề Thiên đến đây sao? Tên nhu nhược này còn nói suất trúng thầu lần này định trước cho thi gia chúng ta. Vậy sao? Thằng nhãi danh, mày to gan thật đấy. Sao tôi nhớ có người cá cược với tôi thua rồi. Theo như lời cá cược thì bây giờ phải gọi tôi một tiếng ba. Tề Thiên, đừng quá đáng quá. Có người muốn nuốt lời sao? Ngô thiếu gia, chuyện này là sao vậy? Không có gì, chỉ là thua cá cược thôi mà. Ngô Dụng tôi luôn giữ chữ tín, dám làm dám chịu. Ba. Tề Thiên, đừng đắc ý quá sớm. Không phải anh nói buổi đấu thầu định trước cho thi ra sao? Hôm nay có thể sẽ nằm ngoài dự đoán của cậu đấy. Ngô thiếu, ý cậu là gì? Dạ Hân, buổi đấu thầu lần này quả thực đã được định trước rồi, nhưng không phải thi ra, mà là Vương gia Kinh Thành. Nói đúng lắm. Suất lần này đã được định trước cho Vương gia nhà tôi, còn thi ra nhà cậu tuyệt đối không có bất kỳ cơ hội nào. Vương thiếu, cậu cuối cùng cũng tới rồi. Mau ngồi vào vị trí. Mời ngồi vào vị trí. Tề Thiên, tôi từng nghe nói về cậu, kẻ từng bị Quách gia đuổi ra khỏi nhà. Phế vật thiếu gia. Sao hả? Rời khỏi Quách gia rồi, là bám víu vào thi gia sao? Vương gia Kinh Thành, ngài là Vương thiếu gia của Vương gia đúng chứ? Điện chủ đại nhân đã điều tra rõ ràng. Năm đó, những kẻ vây bắt ngài và chủ mẫu bao gồm Quách gia, Lôi gia, còn có Vương gia. Vương gia bất quá cũng chỉ là một con chó của Quách gia thôi. Cho dù Vương gia nhà tôi là một con chó của Quách gia thì đã sao? Dù sao dự án đấu thầu hôm nay không thuộc về thi gia các người, mà thuộc về Vương gia tôi. Tề Thiên, tôi đã nghe nói từ lâu rồi. Hiện giờ có rất nhiều doanh nghiệp đang nhắm vào thi gia. Thi gia đang rất cần đơn hàng này. Còn Vương gia là thế gia đứng thứ 3 ở Kinh Thành, lại có Quách gia làm chỗ dựa. Cậu muốn cạnh tranh với Vương thiếu gia, quả thực là châu chấu đá xe. Đừng nói là Vương gia, cho dù là Ngô gia và Quách gia liên kết với nhau, buổi đấu thầu hôm nay cũng do tôi quyết định. Mọi người, hoan nghênh mọi người đã đến buổi đấu thầu lần này. Phương án đấu thầu của mọi người đều đã nhận được. Tiếp theo sẽ công bố danh sách trúng thầu. Mời mọi người an tọa. Tề Thiên, nói xuông, chẳng phải là bản lĩnh gì. Người được định trước trong cuộc bỏ phiếu lần này là ai, lập tức sẽ rõ thôi. Tề Thiên, bây giờ buổi đấu thầu đã bắt đầu rồi. Trước đó cậu thề thốt nói sẽ để thi ra chúng ta được trúng thầu. Tuy tôi không tin chút nào, nhưng bây giờ cậu có cách gì, mau chóng thi triển đi, muộn nữa thì không kịp đâu. Cô yên tâm, tôi nói là thi ra thì chính là thi ra. Chúng ta chỉ cần chờ đợi là được rồi. Thế nhưng thằng danh con nói khoác mà không biết ngượng. Trương Dương, mau công bố đi. Được. Tôi tuyên bố doanh nghiệp trúng thầu dự án 100 tỷ của tập đoàn Thiên Thịnh lần này là Vương gia Kinh Thành. Chúc mừng thiếu chủ Vương gia. Thiếu chủ Vương gia đã giành được dự án 100 tỷ, sau này nhất định sẽ càng tiến xa hơn nữa. Đúng vậy. Tề Thiên, đây chính là cái định trước mà cậu nói với tôi sao? Anh họ, đây là thứ cậu muốn, giờ là của cậu rồi. Đồ cờ hó mất chủ, thấy chưa? Dự án 100 tỷ này thuộc về Vương gia ta. Còn Tề Thiên ngươi
Muốn để Thi gia trúng thầu, còn lâu mới đủ tư cách. Vương thiếu nói đúng. Dạ Hân, tôi khuyên cô nên sớm nói với bá phụ, để ông ấy nhận rõ hiện thực. Cô cũng nên sớm rời xa cái tên vô dụng này đi. Tề Thiên, anh luôn miệng nói sẽ báo ơn chúng tôi, nhưng anh đã làm gì? Tôi cầu xin anh, hãy tha cho chúng tôi. Tề Thiên, nghe thấy chưa? Anh chính là sao chổi, đắc tội với Quách gia. Trên đời này sẽ không ai dám chứa chấp anh đâu. Biết tại sao anh không thể trúng thầu không? Bởi vì Vương thiếu đã sớm cùng với tổng giám đốc Trương của tập đoàn Thiên Thịnh chi nhánh Hoài Quan dàn xếp xong xuôi rồi. Danh sách trúng thầu lần này, Tề Thiên, thấy chưa? Quách gia đã tuyên bố muốn cô lập Thi gia. Vậy thì toàn bộ doanh nghiệp trên thế gian này sẽ không có một ai hợp tác với các người, kể cả tổng giám đốc khu vực phía Bắc Hoài Quan của tập đoàn Thiên Thịnh, phải không? Tôi đang nghĩ khi anh đưa tư cách trúng thầu này cho Vương gia, anh có hỏi qua Vũ Phi Phạm không? Vũ tổng bận nhiều việc, đã sớm giao toàn quyền cho tôi rồi. Hội nghị đấu thầu lần này, tôi toàn quyền quyết định. Tôi nói là của Vương gia thì nó phải là của Vương gia. Tề Thiên, dự án của tập đoàn Thiên Thịnh hiện đang nằm trong tay tôi. Thi gia đã mất đi cơ hội cuối cùng rồi. Bây giờ anh hãy đi quỳ xuống cầu xin Quách thiếu. Thi gia nói không chừng còn có thể có một tia hy vọng đấy. Nói hay lắm. Dạ Hân, cô về nói với bá phụ đi. Bây giờ chỉ có Ngô gia chúng tôi mới cứu được cô. Đây là cơ hội duy nhất của các người. Ngô gia các người chẳng qua chỉ là một con cờ của Quách gia thôi. Tôi đã nói rồi, có tôi ở đây, Thi gia sẽ bình an vô sự. Vũ Phi Phạm, tôi cho anh 3 phút, lập tức đến đây. Tề Thiên, anh nghĩ muốn lừa chúng tôi chỉ bằng một cuộc điện thoại thôi sao? Đừng giở trò mèo nữa. Đúng vậy, Vũ tổng của chúng tôi là tổng giám đốc tập đoàn Thiên Thịnh, có chỗ dựa là tinh điện, dậm chân một cái cả giới thương nghiệp đều phải rung chuyển. Với thân phận của hắn, ngoại trừ vị điện chủ vô thượng kia, không ai dám sai khiến hắn. Ngươi nghĩ ngươi là vị điện chủ vô thượng đó sao? Còn 2 phút. Ngươi xem, còn ở đây dễ nữa. Cũng được. Tề Thiên, 2 phút sau đủ ký hợp đồng rồi. Nhìn cho kỹ. Bây giờ đơn hàng trăm tỷ của tập đoàn Thiên Thịnh đã được ký rồi. Đã được ký tên của thiếu chủ Vương gia ta rồi. Bây giờ đã hoàn toàn thuộc về Vương gia ta. Với ngươi không có quan hệ gì. Còn 1 phút. Alo, ba. Bỏ phiếu đã kết thúc rồi. Tề Thiên đang lừa ba. Bây giờ muốn bảo toàn thì trục xuất Tề Thiên ra khỏi Thi gia. Tề Thiên, ba ta đã đồng ý rồi. Từ giờ trở đi, chúng ta trục xuất ngươi ra khỏi Thi gia. Tề Thiên, đây gọi là tội đáng phải chịu. Đắc tội với Quách gia, đây chính là kết cục của ngươi. Tề Thiên, ngươi đừng trách ta vô tình. Muốn trách thì trách ngươi là sao chổi. Hơn nữa lại toàn nói dối. Lần đấu thầu này cũng không lấy được. Được rồi, hết giờ. Tổng giám đốc điều hành tập đoàn Thiên Thịnh Vũ Phi Phạm đến. Vũ tổng, sao ngài lại đến đây? Trương Dương, ngươi thật to gan. Nếu ta không đến, bầu trời của Hoài Quan sẽ bị ngươi đâm thủng mất. Không phải. Vũ tổng, đây là ý gì? Ý gì? Mấy người các ngươi cấu kết với nhau chiếm đoạt đơn hàng. Ngươi nghĩ ta không biết sao? Cái này, Trương Dương, ta hỏi ngươi, khi nào ta đã dặn ngươi đem dự án này định trước cho Vương gia? Ta
Lạm dụng chức quyền, cấu kết với người ngoài, làm tổn hại lợi ích của công ty. Trương Dương, ngươi không xứng làm nhân viên của tập đoàn Thiên Thịnh ta. Từ giờ trở đi, tước bỏ chức vụ tổng giám đốc chi nhánh của ngươi từ tập đoàn Thiên Thịnh của ta. Khai trừ ta. Ngoài ra, theo thỏa thuận của công ty, kẻ gây tổn hại lợi ích của công ty phải bồi thường gấp đôi lợi ích của công ty. Ngươi đem đơn hàng trăm tỷ này tự ý giao cho Vương gia. Số tiền bồi thường này sẽ do ngươi bồi thường. Ta làm sao bồi thường nổi? Là ngươi bảo ta giao dự án cho ngươi. Số tiền này ngươi trả đi. Cút. Đơn hàng là ngươi đưa, liên quan gì đến ta? Là ngươi bảo ta định trước dự án cho ngươi, bây giờ ngươi lại bảo ta trả số tiền này. Ta nói cho ngươi hay, số tiền này nếu ngươi không đưa, ta sẽ vạch trần tất cả chuyện ngươi đã làm, cho ngươi ngồi tù cả đời. Ngươi đừng manh động. Vũ tổng, tôi xin lỗi ngài, là tôi bị lợi ích làm mờ mắt. Đây là đơn đặt hàng của quý công ty, tôi trả lại cho ngài. Nhưng trên này lại ký tên thiếu chủ Vương gia. Theo quy định, số tiền vi phạm hợp đồng còn lại ai sẽ trả? Vũ tổng, ngài không thể làm vậy. Tôi sai rồi, tôi xin lỗi ngài. Tôi đáng bị xử tử, còn không mau quỳ xuống. Ngươi muốn tự mình bồi thường tiền vi phạm hợp đồng sao? Vũ tổng, chúng tôi biết lỗi rồi, xin ngài rủ lòng thương xót, tha cho chúng tôi một lần. Đúng vậy, xin ngài. Ta tha thứ cho các ngươi cũng vô dụng thôi. Đơn hàng này vốn dĩ thuộc về Thi gia. Nếu ngươi thật sự cần ta rủ lòng thương thì nên lấy lòng Thi gia. Tề Thiên, là chúng tôi có mắt như mù, chúng tôi không nên tham lam. Đơn hàng vốn không thuộc về mình. Xin ngài tha cho chúng tôi một lần. Phải đó, Tề tiên sinh, chúng tôi nào có nhiều tiền như vậy. Ngài trước đó không phải nói dự án này đã được định trước cho các ngài rồi sao? Còn muốn Thi gia ngủm không có chỗ chôn. Thiếu chủ Vương gia ngươi thần thông quảng đại, ta đâu có quyền làm chủ thay ngươi. Tề Thiên, tất cả là do Quách gia xúi giục chúng tôi đối phó với ngài. Chúng tôi vô tội, xin ngài tha cho chúng tôi lần này. Thi tiểu thư, Vương gia chúng tôi sẽ không cô lập Thi gia nữa. Chúng tôi lập tức phái người rót vốn 10 tỷ cho tập đoàn Thi thị mà không cần hoàn trả. Xin cô hãy nói giúp tôi vài lời. Chuyện này, ngươi nghĩ Thi gia sẽ để tâm đến chút lòng thành ít ỏi này của ngươi sao? Vũ tổng, trước đây Vương gia muốn cô lập Thi gia, ta đề nghị lấy gậy ông đập lưng ông. Được, cứ làm theo ý Tề tiên sinh. Tiền vi phạm hợp đồng Vương gia nợ không cần trả nữa. Nhưng mà ta tuyên bố, từ giờ trở đi, tập đoàn Thiên Thịnh cắt đứt mọi hợp tác với Vương thị. Bất kỳ doanh nghiệp nào dám qua lại với Vương thị chính là đối đầu với tập đoàn Thiên Thịnh của ta. Tất cả đều chấm dứt rồi, bị tất cả các tập đoàn trên thế giới cô lập. Vương gia ta chắc chắn xong đời rồi. Thi tiểu thư, cô là người trúng thầu của buổi đấu thầu này. Đây là đơn đặt hàng mới nhất, xin cô nhận cho. Tôi tuyên bố, buổi đấu thầu này chính thức kết thúc. Vũ tổng, nhưng tôi có một việc không hiểu. Buổi đấu thầu lần này tốt hơn Thi gia chúng tôi, có rất nhiều người, tại sao lại chọn chúng tôi? Thi tiểu thư nói đùa rồi. Thi gia các người có một nhân vật lớn giúp đỡ, tiềm năng vô hạn. Ngoài ra, những đại gia tộc này cũng chỉ là con rối của Quách gia thôi. Đối tượng hợp tác của tập đoàn Thiên Thịnh chúng tôi tuyệt đối không thể là con rối bị người khác điều khiển. Thì ra là vậy. Không ngờ Thi gia chúng tôi thực sự đã có được hợp đồng này. Lần này Thi gia chúng tôi được cứu rồi. Cảm ơn Vũ tổng. Thi tiểu thư đã nhận được đơn đặt hàng rồi. Chúng tôi xin phép cáo lui trước.
Vừa nãy con gọi điện nói thì ra chúng ta bị loại rồi. Mẹ, đúng vậy. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Sự việc không phải như vậy. Mày im miệng, đồ vô dụng. Thì ra chúng ta rơi vào tình cảnh như ngày hôm nay không phải đều là nhờ mày ban cho sao? Lão Thi, ông đã nghe con gái nói rồi. Bây giờ có thể giải quyết phiền phức này chỉ có một cách, đó chính là đuổi hắn ra khỏi Thi gia vĩnh viễn. Bà đừng nói nữa. Chuyện này không thể trách Tề Thiên. Chúng ta hãy nghĩ cách khác. Còn có thể có cách nào nữa? Tất cả các doanh nghiệp ở Trung Nguyên không một ai không nghe theo Quách gia. Buổi đấu thầu lần này là cơ hội duy nhất của chúng ta. Bây giờ cũng hỏng bét rồi. Thì ra chúng ta đã không còn đường sống. Nhưng dù sao Tề Thiên là người tôi đã chứng kiến trưởng thành. Nó cũng là con của tôi mà. Con cái gì? Nó chỉ là một đứa con hoang nhặt về. Bà, sao ông có thể vì nó mà nhìn Thi gia chúng ta lâm vào cảnh khốn khó chứ? Tề Thiên, con cũng đừng trách gì thôi. Vốn dĩ mẹ con có ơn với Thi gia tôi, chúng tôi kêu mang con cũng không có gì. Nhưng bây giờ con đối với Thi gia chúng tôi chính là một gánh nặng. Vậy nên vẫn mong con rời khỏi Thi gia chúng tôi. Bá mẫu, bà vừa mới đến liền nói một tràng dài như vậy. Sao bà có thể chắc chắn lần này Thi gia không nhận được thầu dự án này? Vậy thì sao? Trong điện thoại Gia Hân đã nói rất rõ ràng, lần này trúng thầu là Vương gia ở Kinh Thành. Ngươi còn tưởng... Gia Hân, con nói có đúng không? Má, đừng nói nữa. Thật mất mặt. Mất mặt cái gì? Không làm được chính là không làm được. Kẻ đáng xấu hổ phải là Tề Thiên. Má nhìn cái này đi. Đây là... Tề Thiên nói đúng. Lần này trúng thầu là Thi gia chúng ta. Tề Thiên, dì vừa rồi chỉ là đùa cháu thôi. Dì biết cháu có bản lĩnh mà. Bá mẫu, vừa rồi bà cứ đuổi tôi đi. Làm gì có, toàn là lời nói đùa thôi. Nói đùa? Lão Thi, ông mau nhìn xem, lần này Thi gia chúng ta thật sự là phất lên rồi. Tề Thiên, chú đã không nhìn lầm cháu. Cháu quả nhiên không làm mẹ cháu mất mặt. Thì thúc thúc, năm đó ông đã cứu tôi và mẹ tôi. Bây giờ tôi đến giúp đỡ mọi người là điều nên làm. Ba, mọi người nhầm rồi. Người giúp chúng ta căn bản không phải là Tề Thiên. Con gái, ý con là gì? Vũ Tổng đã nói rồi, lý do chúng ta có thể trúng thầu không phải vì tập đoàn Thiên Thịnh nhìn chúng ta có thể mang lại bao nhiêu lợi ích, mà là vì chúng ta không có cổ phần của Quách gia, sẽ không bị Quách gia khống chế. Nói trắng ra, lý do chúng ta có thể trúng thầu hoàn toàn là vì Thi gia chúng ta có địa vị đặc biệt, chẳng liên quan gì đến Tề Thiên cả. Chuyện này thì ra là vậy. Tao đã bảo mà cái đồ vô dụng, làm sao mà có năng lực mang được đơn hàng về cho chúng ta. Tình cảm toàn là mèo mù vớ cá rán. Mèo mù vớ cá rán. Đúng vậy, anh hoàn toàn chẳng làm gì cả. Không phải mèo mù vớ cá rán thì là gì? Vũ Tổng đã nói, đơn hàng này hoàn toàn là do Thi gia chúng ta có thân phận đặc biệt, và phía sau chúng ta có một nhân vật lớn chống lưng. Má nói xem nhân vật lớn này là ai vậy? Nhân vật lớn chống lưng cho Thi gia chúng ta, theo lý mà nói, nhà chúng ta bây giờ đang trao đảo, bị Quách gia nhắm vào, nhưng chẳng có nhân vật lớn nào dám đối đầu trực tiếp với Quách gia. Lão Thi, ông nói xem đây là ai? Không biết. Thì thúc thúc, nhân vật lớn mà Vũ Phi Phạm nói đến chính là tôi. Ta khinh, nói khoác không biết ngượng. Đến Vũ Tổng cũng phải coi trọng, thân phận ít nhất cũng phải ngang hàng với trời. Một tên công nhân khuân vác ở công trường còn dám xưng là nhân vật lớn. Tề Thiên, ngươi có biết tại sao ta ghét ngươi không? Chẳng phải vì ngươi thân phận thấp hèn, mà là bởi vì vĩnh viễn không nhìn rõ địa vị của mình. Khoác lác, không biết hối cải. Ta chỉ nói chuyện đúng vào vấn đề thôi. Ngươi còn giả vờ. Ba, người như hắn ở lại Thi gia sớm muộn cũng có vấn đề. Con thấy vẫn nên đuổi đi là hơn. Đúng đó. Thi tiểu thư, ta khuyên cô nên nghĩ kỹ rồi hãy nói. Nếu rời khỏi Thi gia thì có lẽ sau này sẽ chẳng còn nhân vật lớn nào tiếp tục ủng hộ Thi gia nữa. Ngươi... Thôi được rồi, hai người bớt nói vài câu được không? Tề Thiên, yên tâm, thúc sẽ không đuổi con đi. Con cứ yên tâm mà, ở lại Thi gia. Nhưng thúc cũng mong con làm người
thực tế một chút. Dù sao chân thật mới là chính đạo, phải không? Còn về chuyện Gia Hân nói về vị nhân vật lớn kia, cụ thể là ai, ta không rõ. Nhưng ta đoán, chắc là Tinh Nguyệt Vũ Thần. Tinh Nguyệt Vũ Thần. Nghĩ mà xem. Trước đây, Lôi Gia tìm chúng ta tính sổ, là Tinh Nguyệt Vũ Thần ra mặt quét sạch Lôi Gia. Còn nữa, trước khi Tề Thiên trở về, Quách gia cũng luôn nhắm vào chúng ta, nhưng cuối cùng đều không giải quyết được. Đúng vậy. Năm đó, Quách gia, Thi gia, Giang gia có thế lực ngang nhau. Chúng ta và Giang gia luôn có quan hệ tốt. Chính là Vũ Thần đang giúp chúng ta. Quả nhiên. Nói như vậy, lần này chúng ta phải cảm ơn Tinh Nguyệt Vũ Thần đàng hoàng mới được. Đó là điều đương nhiên. 2 ngày nữa chính là nghi thức thăng chức của Vũ Thần. Vào ngày diễn ra nghi thức, không chỉ Tinh Nguyệt Vũ Thần sẽ tham dự, mà còn điện chủ vô thượng trong truyền thuyết, nghe nói cũng sẽ đích thân đến để trao huân chương cho Vũ Thần. Nếu Vũ Thần đã giao quyền tổ chức yến tiệc lần này cho chúng ta, thì chúng ta nhất định phải dốc hết sức lực, tuyệt đối không thể để Vũ Thần thất vọng, phải không? Nhưng mà với thân phận địa vị của hai người họ, địa điểm tổ chức yến tiệc nhất định phải là nơi xa hoa nhất. Nói đến Hoài Quan thì đúng là có một nơi xa hoa nhất, đó chính là Cửu Tiêu Điện 10 sao. Nhưng mà chủ nhân của khách sạn đó có xuất thân ngút trời, không nể mặt bất kỳ ai. Chúng ta đã thương lượng với họ vài lần, đều bị họ từ chối. Nói xem phải làm sao bây giờ. Thì thúc thúc, việc này giao cho ta. Xin lỗi, Quách thiếu, sự việc hỏng bét rồi. Lại hỏng bét rồi. Không sao, tự phế 2 tay là được. Quách thiếu, cầu xin ngài tha cho ta lần này đi. Sao nào? Nhiệm vụ thất bại, còn dám không nhận trách phạt? Không, Quách thiếu, nhiệm vụ thất bại là có nguyên do. Nói, ngài bảo ta diệt trừ Thi gia, bắt giữ Tề Thiên, ta trước sau mang theo thủ dụ của ngài, phân phó Lôi gia bái kiến điện chủ. Còn nữa, vừa rồi hạ lệnh cô lập Thi gia. Những việc này vốn dĩ đều là chuyện chắc như đinh đóng cột. Thế nhưng mỗi lần Giang Vũ Đồng kia ra tay giúp đỡ Tề Thiên, cái tên Tinh Nguyệt Vũ Thần Giang Vũ Đồng, đúng, chính là cô ta. Cô Giang Vũ Đồng này không biết vì sao ra tay giúp đỡ Tề Thiên, hết lần này đến lần khác giúp đỡ Thi gia. Điều này mới dẫn đến kế hoạch của ta hết lần này đến lần khác thất bại. Không ngờ huynh trưởng của ta sau khi bị Quách gia tống cổ ra khỏi cửa, lại còn có thể được Vũ Thần Giang Vũ Đồng để mắt tới. Nhưng mà chỉ dựa vào Giang Vũ Đồng mà muốn đối đầu với Quách gia ta còn kém xa lắm. Quách thiếu, Ngô gia ta nguyện lấy công chuộc tội. Thôi đi, Giang Vũ Đồng là nhất quốc Vũ Thần, chỉ dựa vào Ngô gia các ngươi quả thật không phải đối thủ. Vậy đi, ngươi thay ta gửi cho Giang gia một bức thư, cứ nói Quách gia thiếu chủ Quách Quân nguyện ý cùng Giang Vũ Đồng hoàn thành hôn ước. Vào ngày mai, ngay tại Cửu Tiêu Điện này cử hành nghi thức đính hôn. Quách thiếu, ngài và Giang Vũ Đồng kia còn có hôn ước. Đúng vậy, Quách gia và Giang gia trước đó quả thật từng ký kết một tờ hôn ước. Nhưng mà sau này, sau khi Tề Thiên bị đuổi khỏi nhà, đối tượng kết hôn được thay đổi thành ta. Tóm lại, ngươi đem tin tức này đến Giang gia. Ta là Quách gia thiếu chủ, chắc hẳn bọn họ sẽ không từ chối. Vâng. Quách thiếu, Giang Vũ Đồng là chỗ dựa lớn nhất của Tề Thiên. Như vậy, Tề Thiên này chẳng khác nào bị bịt mắt, không còn là đối thủ của ngài nữa rồi. Được, ngài yên tâm. Ba, sao rồi? Vừa rồi người phụ trách của Cửu Tiêu Điện gọi cho ta, nói muốn tăng giá gấp 100 lần mới cho chúng ta thuê khách sạn. Gấp 100 lần. Thật đúng là lòng tham vô đáy. Tên phụ trách này cũng chẳng phải hạng tốt đẹp gì. Biết làm sao được, Cửu Tiêu Điện thế lực ngập trời, lại là khách sạn 10 sao duy nhất ở Hoài Quan. Thế này đi, lát nữa con dẫn Tề Thiên cùng đi một chuyến đến Cửu Tiêu Điện, thay ta thương lượng lại. Gấp 100 lần là quá nhiều. Vâng thì thúc thúc, ta không đồng ý. Ba để cậu ta đi với con sao?
Sao hả? Con không bằng lòng sao? Cậu ta cái gì cũng chẳng hiểu, lỡ như lần trước lại bắt đầu khoác lác ba hoa, thật mất mặt. Tề Thiên, con đối với mấy chuyện đàm phán thương mại vẫn chưa quen lắm. Lần này con cứ ít nói lại một chút, đi theo sau Gia Hân học hỏi thêm chút là được. Thì thúc thúc, lần này con sẽ tự mình đi, con sẽ cho chú một câu trả lời hài lòng. Như vậy thì được, con cũng nên học cách tự mình gánh vác rồi. Hy vọng con đừng làm chúng ta thất vọng. Nghe nói Tinh Nguyệt Vũ Thần danh tiếng lẫy lừng, đã có người trong lòng. Không biết là vị công tử nào có thể được cô để mắt tới. Tiểu Đông, khi nào con có người trong lòng rồi? Người đó là ai? Sao mẹ không biết? Người này các người đều biết, anh ấy tên là Tề Thiên, là người tiền nhiệm thiếu chủ Quách gia. Cái gì? Giang tiểu thư, nếu cô không muốn thực hiện hôn ước, cứ nói thẳng. Cần gì phải tìm một cái bia đỡ đạn như vậy? Bia đỡ đạn? Tôi không có nói đùa. Tôi thật lòng thích Tề Thiên. Giang Vũ Đồng, mẹ quá nể mặt con rồi, có phải không? Quách thiếu gia chịu thực hiện hôn ước với con là đã coi trọng con, coi trọng Giang gia chúng ta. Con không những không thực hiện hôn ước, còn thích cái tên vô dụng Tề Thiên đó. Hắn chỉ là một con cờ hó mất chủ, sao có thể xứng với con? Đúng vậy, Giang Vũ Thần, cô là vũ thần nhất quốc lừng lẫy. Dưới một người mà trên vạn người, chỉ cần một bước là có thể lên trời. Còn Tề Thiên, thân phận thấp hèn, ở bên cạnh cô chỉ làm ảnh hưởng đến con đường làm quan của cô. Cô nên suy nghĩ cho kỹ. Con đường làm quan của ta thì có liên quan gì đến ngươi? Mẹ, con thật lòng thích Tề Thiên, không quan tâm thân phận, cũng không quan tâm địa vị. Hơn nữa con cảm thấy Tề Thiên nhất định không phải kẻ tầm thường. Láo xược, chỉ có người như Quách thiếu gia mới là người tài giỏi. Tề Thiên mà con nói, hắn chỉ là một tên vô dụng. Hắn có tài cán gì mà xứng với con? Hôn ước hôm nay con không đồng ý cũng phải thực hiện cho tốt. Được thôi, hôn ước. Giang Vũ Đồng, tôi hôm nay tuyên bố hôn sự này hủy bỏ. Hôn sự của tôi phải do chính tôi làm chủ. Đưa điện thoại cho tôi. Alo, Tề Thiên, anh có đang bận không? Tôi ở Cửu Tiêu Điện tìm anh có chút việc. Anh qua đây một lát đi. Giang Vũ Đồng gọi điện, nói cô ấy đang ở Cửu Tiêu Điện, bảo mình đến đón cô ấy. Không biết đã xảy ra chuyện gì. Nếu cô ấy đã ở đó, vậy mình đến xem sao. Hy vọng mọi chuyện đều tốt đẹp. Giang Vũ Đồng sẽ bỏ hôn ước, chẳng khác nào tát vào mặt Quách gia tôi. Cô có biết điều này có nghĩa là gì không? Quách thiếu gia, cậu đừng giận. Tiểu Đông, mau xin lỗi Quách thiếu gia đi. Hôn ước này là chuyện đã được định sẵn từ đời này sang đời khác, nào phải chuyện con bé muốn hủy là hủy được. Hôn ước này đã xé bỏ rồi thì là xé bỏ rồi, không thể rút lại. Tôi cũng không muốn rút lại. Tề Thiên sẽ sớm đến đón tôi. Con Giang Vũ Đồng, đây là Cửu Tiêu Điện đấy. Cô nói tên anh trai vô dụng của tôi sẽ đến đón cô. Đừng nói đùa nữa. Đúng vậy, Cửu Tiêu Điện này chỉ người giàu sang quyền quý, người có địa vị cao mới được vào. Tề Thiên, hắn còn không có tư cách vào đây. Lấy gì mà đến đón cô? Sao nào? Mọi người không tin sao? Mẹ, hay là chúng ta đánh cược đi. Tôi cá Tề Thiên có thể vào Cửu Tiêu Điện này. Tôi cũng cá Tề Thiên tuyệt đối không phải là hạng tầm thường. Nếu hắn là người có bản lĩnh thì mẹ không được ép buộc con thực hiện hôn ước này. Bá mẫu, cứ đồng ý với Vũ Đồng đi. Tên anh trai vô dụng của tôi hiểu rõ nhất. Từ nhỏ đã bị tôi chà đạp dưới chân, chính là một tên vô dụng đúng nghĩa. Tôi hoàn toàn tự tin. Được, mẹ đồng ý. Nếu Tề Thiên thật sự là một tên vô dụng thì hôm nay con phải thực hiện hôn ước.
Được. Đại nhân, kiểu tiêu điện này không phải ai cũng có thể vào được. Cô có nắm chắc không? Hy vọng lần này hắn cũng có thể giống như lần trước. Tề Thiên. Tề Thiên, anh cuối cùng cũng đến rồi. Cô đang làm cái gì vậy? Mẹ tôi muốn gả tôi cho Quách Quân. Anh giúp tôi một việc, giả vờ làm bạn trai của tôi được không? Mẹ, đây là bạn trai của con, Tề Thiên. Theo như giao ước, các người thua rồi. Đây chẳng phải là tên anh trai vô dụng của tôi sao? Tề Thiên, sau khi anh bị Quách gia đuổi ra khỏi nhà, nhanh chóng bám lấy Thi gia, lại quấn lấy Tinh Nguyệt Vũ Thần. Cái tài bám víu của ngươi quả thật lợi hại. Ngươi cũng sống tốt đấy, Quách Quân. Sau khi ta rời khỏi Quách gia, cái trước thiếu chủ này để cho loại người như ngươi làm. Ăn nói hàm hồ. Bá mẫu, vừa rồi Vũ Đồng nói là nếu Tề Thiên là một người xuất chúng thì cuộc đánh cược này mới tính là hắn thắng. Một kẻ dựa vào quyền thế Thi gia mới vào được cửa Cửu Tiêu Điện, không thể tính là bản lĩnh được. Không sai, Tề Thiên, chúng ta vừa mới cùng Vũ Đồng đặt ra một cuộc đánh cược. Nếu ngươi muốn làm con rể Giang gia chúng ta thì phải chứng minh thực lực của chính mình. Nếu không, ngươi phải ngoan ngoãn rời khỏi con gái ta. Được, ta không chỉ có thể chứng minh ta có đủ tư cách làm con rể Giang gia, ta còn có thể chứng minh ta còn mạnh hơn Quách Quân này nhiều. Mồm mép tép nhảy. Tề Thiên, ta biết sau khi ngươi bị Quách gia đuổi ra khỏi nhà, trong lòng rất khó chịu, muốn thể hiện trước mặt ta. Nhưng ta cũng nói cho ngươi biết, Quách gia là đệ nhất gia tộc Trung Nguyên, bền vững hàng trăm năm. Ta thân là thiếu chủ Quách gia, không phải loại công nhân quen nào đó cũng có thể đụng vào. Nói đúng lắm. Tuy nhiên, Vũ Đồng đã lập ra cuộc đánh cược, vậy thì ta so tài với ngươi một chút cũng không sao. Chi bằng hãy nói về chén trà trong tay ta. Chén trà này là một loại trà rất quý, không phải người quyền quý thì không uống được. Nếu ngươi có thể nói ra tên của loại trà này, có thể miễn cưỡng coi như ngươi bước chân vào giới thượng lưu. Thế nào? Được. Đã nếm thử rồi, chi bằng nói ra tên trà, chứng minh một chút phẩm vị của ngươi. Trà này ta không nói ra tên được. Bá mẫu, tôi đã nói rồi, Tề Thiên là đồ vô dụng mà, ngay cả một chén trà cũng không nếm ra được, còn dám tự xưng là nhân tài xuất chúng. Giang Vũ Đồng, ngươi thua rồi. Ý tôi là vị trà này quá tệ, không xứng để tôi biết tên nó. Nước trà thì nhạt, khói đục bốc lên, vị thì đắng chát. Đây đều là những khuyết điểm của nó. Tôi nói có vấn đề gì sao? Ý ngươi là trà này không xứng với ngươi. Không sai. Xa tận Côn Luân Khư miền Tây Trung Nguyên mọc lên một loại thần trà tên là Bích Lạc Hoàng Tuyền, no đủ nhờ tinh hoa nhật nguyệt tưới tắm. Sắc trà trong, hương thơm tự nhiên, uống lâu dài có thể kéo dài tuổi thọ. Nếu đem loại trà này so sánh với thân phận thì miễn cưỡng cũng xứng với ta. Khẩu khí thật lớn. Thần trà mà ngươi nói là cống phẩm của đại quốc, ngay cả hoàng tộc cũng khó mà nếm thử được. Một tên phế vật như ngươi cũng dám nói xứng với ngươi sao? Thôi được, có thể biết đến Bích Lạc Hoàng Tuyền của Côn Luân Khư cũng coi như có chút bản lĩnh. Nhưng mà lời này
Không phải cứ nói ra là được. Thế này đi, muốn cưới Giang Vũ Đồng, ngươi nên dâng lên Giang gia một phần sính lễ. Hôm nay vốn là lễ đính hôn, vậy thì hãy đưa lễ vật ra trước. Chiêu Tùng gạch nhử ngọc. Tôi nghe nói từ lâu, bá mẫu rất thích cổ họa. Bức Xuân Phong Cửu chuyển đồ này là bút tích thực của đại sư Đường Dân ngày xưa. Tuy không sánh bằng những bức họa cổ truyền, nhưng cũng vô cùng chân quý. Đây chính là lễ vật tôi tặng cho bá mẫu. Tốt, quả nhiên là thiếu chủ Quách gia. Ta muốn có bức họa này đã lâu lắm rồi. Tề Thiên, mưu kế Tùng gạch nhử ngọc. Gạch của ta đã ném rồi, vậy ngọc của ngươi có phải cũng nên xuất hiện rồi không? Nhưng mà lễ vật này cũng không phải tặng bừa đâu. Muốn chứng minh thực lực của ngươi, ít nhất cũng phải đưa ra được lễ vật lọt vào mắt xanh của bá mẫu. Đương nhiên, ngươi đến vội vàng, chưa chuẩn bị cũng là chuyện thường. Chúng ta có thể cho ngươi nửa giờ để từ từ chuẩn bị. Không cần, 30 phút quá lâu. Bá mẫu, không biết bức họa này của tôi so với Xuân Phong Cửu chuyển đồ của hắn thì như thế nào? Bức họa này là Lạc Thần Phú Đồ của Cố Khải Chi đời Đông Tấn đấy. Kỹ nghệ hội họa vô cùng cao siêu. Nó không chỉ là bảo vật trấn điếm của Cửu Tiêu Điện, mà còn là danh họa truyền thế. So với Xuân Phong Cửu chuyển đồ, tất nhiên là hơn hẳn một bậc. Vậy thì dễ rồi. Hôm nay Tề Thiên ta xin tặng bức họa này làm lễ vật cho bá mẫu. Giang Vũ Đồng, đây chính là Tề Thiên mà ngươi thích đó. Hắn chỉ là tên hề, thích làm trò hề thôi, không lấy ra được lễ vật ra hồn, lại còn ở đây làm bộ làm tịch. Ván cược này thắng bại đã quá rõ ràng. Có chơi có chịu. Tiểu Đông, hôm nay con bắt đầu thực hiện hôn ước, tránh xa tên bị ruồng bỏ này. Đợi đã, bá mẫu, bức tranh của tôi rõ ràng quý giá hơn của hắn. Dựa vào đâu tôi lại thua chứ? Dựa vào đâu? Bảo vật của Cửu Tiêu Điện, ngươi tùy tiện gỡ xuống, cứ nói là quà ngươi tặng. Ngươi tưởng ngươi là chủ nhân Cửu Tiêu Điện sao? Đúng vậy, ta chính là chủ nhân Cửu Tiêu Điện. Cơm có thể ăn bậy, nhưng lời không thể nói bậy. Cửu Tiêu Điện là tiểu lâu đệ nhất Hoài Quan, trên trường quốc tế cũng là số 1 số 2. Người đứng sau hắn là Nhậm Ngã Hành. Từ bao giờ đến lượt tên vô dụng nhà ngươi? Tề Thiên, Cửu Tiêu Điện này Quách gia ta cũng nắm 5% cổ phần. Nếu nó thật sự đổi chủ, ta sẽ là người đầu tiên nhận được tin tức. Nhưng sự đã đến nước này, ta lại không biết nơi này đã đổi chủ nhân mới. Đó là do kiến thức ngươi hạn hẹp thôi. Bá mẫu, bức tranh này ngươi cứ nhận lấy. Nếu có vấn đề gì, ta sẽ bảo đảm. Tề Thiên, thật giả? Đừng nói đùa nữa được không? Ta chưa bao giờ nói đùa. Tề Thiên, ta thật sự bội phục cái tài năng khoác lác mặt không đổi sắc của ngươi. Vậy cũng tốt. Vậy hôm nay ta sẽ cho ngươi nhận rõ hiện thực, hiện nguyên hình. Alo Trương giám đốc, ở đây tôi có một người đang bịa đặt. Tôi muốn anh giúp tôi vạch trần bộ mặt thật của người này. Bá mẫu, bà ngồi đi. Tổng giám đốc Cửu Tiêu Điện Trương Quang Diệu sẽ đến ngay thôi. Tiểu Đông, nghe thấy chưa? Tên lừa đảo Tề Thiên này sắp bị vạch trần rồi. Con còn trông chờ gì vào hắn nữa? Tề Thiên ngày mai trò hề lè bịp thiên hạ này không thể nào lên mặt được. Ta khuyên ngươi vẫn nên suy nghĩ cho kỹ, nên kết thúc chuyện này thế nào đi. Trương Quang Diệu, anh đến rồi.
Quách thiếu gia, cậu tìm tôi có việc gì? Hôm nay tôi tìm anh đến chính là muốn anh vạch trần một tên hề. Không sai, Trương giám đốc chính là người này. Tự ý lấy xuống bảo vật của Cửu Tiêu Điện, còn nói hắn là cái gì? Chủ nhân mới ở đây, thật là ngông cuồng. Trương Quang Diệu phải không? Vậy thì anh hãy nói rõ với bọn họ, ta rốt cuộc có phải chủ nhân nơi này không? Giám đốc Trương, sau này sinh hoạt thường nhật của điện chủ nhất định phải chăm sóc chu đáo. Vâng. Ngươi là ngươi. Chuyện gì thế này? Ngươi quen hắn ta sao? Đương nhiên là quen rồi. Cái gì? Ta tận mắt chứng kiến Nhậm Ngã Hành đem Cửu Tiêu Điện tặng cho hắn. Hắn chính là tân chủ nhân nơi này. Hắn thật sự là... Cửu Tiêu Điện này chính là Nhậm Ngã Hành nể mặt Tinh Nguyệt Vũ Thần chuyển tặng cho Tề Thiên. Nể mặt ta? Sao ta lại không biết chuyện này? Giang bá mẫu không biết điện chủ Cửu Tiêu Điện này trong mắt bà có xứng đáng là nhân vật xuất chúng hay không? Xứng đáng. Vậy theo như giao ước, các người cũng không thể nhúng tay vào hôn ước của Giang Vũ Đồng. Quách Quân, ta dù có rời khỏi Quách gia cũng không đến lượt ngươi gào thét với ta. Tề Thiên, không ngờ ngươi quả thật có chút bản lĩnh, là ta xem thường ngươi rồi. Nhưng mà ngươi đừng quên, trong tay ta còn có bằng chứng ngươi giả mạo điện chủ. Nghi thức thăng chức ngày mai, điện chủ cũng sẽ đến. Chúng ta hẹn gặp lại. Quách Quân, ngươi chưa lấy bức tranh này kìa. Ai cho phép ngươi tự ý tăng giá với Thi gia lên gấp trăm lần? Tôi xin lỗi Tề tiên sinh. Ngươi bây giờ gọi lại cho họ, bảo họ chuẩn bị cho tốt vào. Vâng, tôi đi làm ngay. Điện chủ, chủ mẫu đã được sắp xếp xong hết rồi. Điện chủ đại nhân, giờ chủ mẫu đã được tìm thấy, vậy ngài có muốn tiết lộ thân phận không? Hôm nay bà ấy bị kinh hãi, cứ để bà ấy nghỉ ngơi cho tốt đã. Được. Ngoài ra, yến tiệc thăng chức Thi gia đã chuẩn bị xong xuôi. Bạch Kim Long bào, Huyền Thiên Trung Nguyên của ngài, lệnh bài thăng chức đều đã chuẩn bị đâu vào đấy. Chỉ chờ đến ngày mai, ngài đích thân trao tặng huân chương cho Giang Vũ Đồng. Truyền lại xuống. Hôm sau, điện chủ sẽ đích thân tới dự. Vâng. Được. Được, cảm ơn Trương giám đốc. Tạm biệt. Sao rồi? Nói sao? Mấy người đoán xem. Vừa rồi Trương giám đốc gọi điện nói rằng tân chủ nhân của Cửu Tiêu Điện chính là Tề Thiên. Chuyện này Trương giám đốc còn nói, cứ yên tâm, chuẩn bị nghi thức thăng chức đi. Những gì ngươi nói đều là thật sao? Tên vô dụng đó, Tề Thiên đó, hắn ta thật sự trở thành chủ nhân của Cửu Tiêu Điện sao? Ta nghe tận tai, sao có thể là giả được? Trương giám đốc đó, ông ta còn nói, ngay cả Tinh Nguyệt Vũ Thần Giang Vũ Đồng cũng rất mực yêu mến hắn. Nói như vậy thì tên Tề Thiên đó, những gì nói trước đây đều là thật sao? Chẳng lẽ hắn thật sự là nhân vật tầm cỡ nào đó sao? Hắn có thể trở thành chủ nhân của Cửu Tiêu Điện, vậy tại sao trước đó nhất định phải vào nhà chúng ta? Chẳng lẽ thật sự là đến báo ân? Là chúng ta đã hiểu lầm hắn rồi. Ba, má, con nghĩ chúng ta phải suy nghĩ lại chuyện hôn sự này. Có lẽ chúng ta thật sự có thể dựa vào vị Vũ Thần ẩn danh có thân thế này để mang đến sự thăng tiến cho Thi gia chúng ta. Mọi người thấy thế nào? Ta thấy con và Tề Thiên là xứng đôi nhất. Trước đây hai người còn chẳng coi người ta ra gì, chỉ thân phận người ta thấp kém. Nhưng giờ thì tốt rồi, hắn là chủ nhân của Cửu Tiêu Điện, thân phận địa vị còn cao hơn chúng ta. Hơn nữa, hai đứa còn có hôn ước, không còn gì thích hợp hơn rồi. Chuyện này không được, ta vẫn không đồng ý. Hải Yến,
Bà rốt cuộc là có ý gì vậy? Đúng rồi, má, hắn đã là chủ nhân của Cửu Tiêu Điện rồi, sao má vẫn không chọn hắn? Chủ nhân Cửu Tiêu Điện thì sao chứ? Hắn chẳng phải vẫn nằm trong danh sách truy nã của Quách gia sao? Mọi người nghĩ xem, những chuyện xảy ra mấy ngày này chỉ vì có liên quan đến Thi gia chúng ta mà suýt nữa khiến chúng ta tan cửa nát nhà. Hắn mà thật sự trở thành con rể Thi gia chúng ta thì còn ra thể thống gì nữa. Theo ta thấy, đợi khi nào hắn thật sự có thể cùng Quách gia đối đầu trực diện thì hãy cân nhắc chuyện làm con rể Thi gia chúng ta. Bà đấy. Nhưng mà nói cũng đúng. Quách gia có gia thế tầm cỡ, Tề Thiên dù có bản lĩnh đến đâu cũng không thể lay chuyển địa vị của Quách gia. Vậy thì chứng tỏ hắn không xứng làm con rể Thi gia chúng ta. Bẩm đại nhân, nghi thức thăng chức ngày mai đã chuẩn bị xong xuôi cả rồi. Tốt. Lộc Y mạo muội hỏi, cô đang lo lắng cho Tề Thiên sao? Đúng vậy. Trong buổi yến tiệc thăng chức ngày mai, Điện chủ Tinh Điện cũng sẽ đích thân đến dự, trao huân chương cho ta. Đồng thời, Quách gia chắc chắn cũng sẽ không để yên đâu. Trong tay bọn họ đang nắm giữ bằng chứng Tề Thiên giả mạo điện chủ. Đến lúc đó, nhất định sẽ trình báo lên điện chủ. Nhưng mà Tề Thiên dường như lại chẳng hề sợ hãi. Ngươi nghĩ bằng cách nào có thể chống lại sự trừng phạt của điện chủ? Chuyện này, Điện chủ Tinh Điện có địa vị trên vạn người, trấn áp thiên hạ. Nếu thật sự giáng tội xuống, e rằng không một ai có thể cản nổi. Thứ ta bảo ngươi chuẩn bị, đã chuẩn bị xong chưa? Đã chuẩn bị xong rồi. Nhưng mà người chắc chắn muốn làm vậy sao? Đây là cách duy nhất ta nghĩ ra để bảo vệ Tề Thiên. Cho dù là cách trước của ta cũng không sao cả. Tuân mệnh. Quách thiếu gia, không ngờ yến tiệc hôm nay lại khiến ngài phải đích thân tới. Phải đó, Quách thiếu gia, ngài có thể đến đây, cả hội trường này đều rạng rỡ hẳn lên. Các ngươi không cần phải tâng bốc ta. Mục đích ta đến đây hôm nay cũng giống như các ngươi, cũng là muốn gặp vị điện chủ Tinh Điện một tay che trời kia. Yến tiệc này, ngài ấy mới là nhân vật chính. Quách thiếu gia khiêm tốn quá. Cho dù ngài không phải là nhân vật chính hôm nay thì cũng là khách quý quan trọng. Nếu Quách thiếu gia hôm nay có thể được điện chủ để mắt tới thì nền móng của Quách gia sẽ càng thêm vững chắc. Đúng vậy, Quách thiếu gia, sau này ngài nhất định đừng quên chúng tôi nhé. Được thôi, nếu ta hôm nay có thể được điện chủ để mắt, nhất định sẽ tiến cử các vị với điện chủ. Tiến cử với điện chủ chỉ dựa vào Quách quân ngươi, ta còn đang nghĩ là con chó nào sổ loạn lên đây, thì ra là tên phế vật nhà ngươi. Huynh trưởng tốt của ta, không ngờ hôm nay huynh thật sự dám đến đây. Ngươi cũng đến được, tại sao ta lại không đến được? Tề Thiên, ngươi không cần phải đấu võ mồm với ta ở đây. Ta đã nói rồi, hôm nay khi điện chủ xuất hiện, ta sẽ đích thân bẩm báo, vạch trần tội trạng của ngươi. Nói được làm được. Quách thiếu nói đúng. Tề Thiên, ngươi đã đắc tội với Tinh Điện, dù thân phận ngươi cao đến đâu cũng khó thoát khỏi sự trừng phạt của Tinh Điện. Trừng phạt? Huynh trưởng tốt của ta, ngươi có biết hay không, cho dù ngươi có may mắn dựa dẫm vào mấy vị vũ thần, trong mắt ta, trong mắt Quách gia, ngươi vẫn chỉ là một kẻ vô dụng. Ở Trung Nguyên này, Quách gia ta chính là trời. Ngươi cứ chờ mà bị trừng trị đi. Vậy ta cũng nói cho ngươi một sự thật, ở đây ta mới là trời. Chư vị, hoan nghênh đến dự yến tiệc thăng cấp của Tinh Nguyệt Vũ Thần Giang Vũ Đồng. Yến tiệc lần này, theo truyền thuyết, điện chủ Tinh Nguyệt cũng sẽ đích thân đến dự để ban tặng huân chương Tinh Điện cho Tinh Nguyệt Vũ Thần. Bây giờ yến tiệc bắt đầu. Xin mời Tinh Nguyệt Vũ Thần và Tinh Điện sứ giả bước lên. Vũ thần Giang Vũ Đồng, một người địch vạn kẻ thù, tiêu diệt kẻ thù, lập được công lớn, công huân hiển hách, đặc biệt ban tặng Tinh Điện huân chương, phê duyệt vào Tinh Điện nhậm chức. Giang Vũ Thần tiếp chỉ. Giang Vũ Đồng tiếp chỉ. Khoan đã,
Sứ giả đại nhân, về việc Giang Vũ Đồng vào tinh điện nhận chức, tôi có ý kiến. Ngươi có ý kiến gì? Chư vị, chúng ta đều biết, tinh điện là thiên hạ đệ nhất điện, uy danh lừng lẫy. Người trong điện không ai không phải là người có chiến công hiển hách, đức tài vẹn toàn. Mà hôm nay tôi tố cáo Giang Vũ Đồng đức không xứng vị. Mọi người có điều không biết, hắn, đứa con bị vứt bỏ của Quách gia, Tề Thiên, láo xược, mạo nhận thân phận điện chủ, xúc phạm thần uy của điện chủ, phạm đại tội bất kính. Còn Giang Vũ Đồng che giấu tội của Tề Thiên, mưu toan che đậy, phạm tội bao che. Đây chính là đức không xứng với vị. Làm sao có thể vào tinh điện? Quách quân, ngươi đừng ngậm máu phun người. Ta ngậm máu phun người. Chư vị, đây chính là chứng cứ. Tề Thiên mạo nhận điện chủ và Giang Vũ Đồng bao che cho nhất cử nhất động của Tề Thiên. Ngươi nói thật cho ta biết, có phải là ngươi không? Thật không giấu gì, ta chính là người mà các ngươi gọi là tinh điện điện chủ. Hay cho ngươi Tề Thiên, ta nói dạo này ngươi sao lại bớt háo sắc, thì ra là gây ra đại họa ngập trời như thế này. Tề Thiên, ngươi thật sự mạo nhận điện chủ sao? Ta có tự xưng là điện chủ, ngươi còn dám thừa nhận? Ta đã nói không thể gả Gia Hân cho hắn. Ngươi xem, gây ra chuyện lớn thế này, cả nhà ta đều bị liên lụy. Đắc tội với Quách gia, chúng ta còn có đường sống. Đắc tội với điện chủ thì chỉ có đường ngủm thôi. Mẹ, may mà lúc trước mẹ không đồng ý hôn sự của chúng con, nếu không, nhà chúng ta sẽ gặp họa. Tề Thiên, ngươi thật sự không nên mạo nhận điện chủ. Bây giờ, Thúc làm sao cứu ngươi đây? Thúc, ta không sao. Sứ giả đại nhân, chứng cứ rõ ràng, xin ngài định đoạt. Giang Vũ Thần, những gì Quách quân nói có đúng sự thật không? Đại nhân, đúng vậy, quả đúng là như vậy. Được. Tề Thiên, nghe thấy chưa? Đắc tội với điện chủ, hôm nay không ai dám bảo vệ ngươi. Nhưng mà Giang Vũ Đồng ta xin thề ở đây, chuyện này cùng Tề Thiên chẳng hề liên quan, toàn bộ là do một mình ta làm. Nếu điện chủ trách phạt, ta nguyện ý một mình gánh chịu. Kính xin sứ giả thu hồi tư cách thăng cấp của ta. Ta nguyện từ bỏ chức vị Vũ Thần để xoa dịu cơn thịnh nộ của điện chủ. Giang Vũ Đồng, ngươi điên rồi. Tháo bỏ chức trách Vũ Thần, ngươi về sau sẽ trở thành thường dân. Những thành tích trước đây, võ công đều sẽ tan thành mây khói vì một con cờ hó mất chủ. Ngươi cần gì phải làm đến mức này? Tề Thiên, ngươi cứ yên tâm. Tuy ngươi đắc tội với điện chủ, nhưng với chức vị Vũ Thần của ta cũng có thể bảo vệ ngươi một lần. Chỉ cần có thể bảo vệ hắn chu toàn, mất đi tất cả, ta cũng không tiếc. Điên rồi. Ngươi thật sự điên rồi. Phải đó, Vũ Thần đại nhân. Vì một con cờ hó mất chủ như vậy, đáng sao? Đúng vậy, Vũ Thần. Tề Thiên nhiều lần ăn nói ngông cuồng, vô pháp vô thiên, không cần thiết vì hắn hy sinh đến mức này. Nghe thấy chưa, Tề Thiên? Dù có Vũ Thần thay ngươi chịu tội, có thể may mắn tránh được hình phạt của điện chủ, nhưng ngươi về sau cũng sẽ bị người đời cười nhạo. Nếu ngươi là nam nhân thì tự mình đứng ra. Đứng ra. Đứng ra đi. Đừng đi thì Thúc. Một người làm, một người chịu. Tề Thiên ta tự xưng là điện chủ, cũng không cần bất kỳ ai đứng ra chịu tội thay ta. Giang Vũ Đồng, ngươi là Vũ Thần thì cứ an phận làm Vũ Thần đi. Tề Thiên, ngươi thật là khoác lác. Ngươi có tư cách gì? Đây chính là tư cách của ta. Bái kiến điện chủ. Chuyện này là sao? Không thể nào. Tề Thiên, ngươi rõ ràng chỉ là một con cờ hó mất chủ, kẻ bị Quách gia đuổi ra khỏi cửa, một kẻ dòng máu thấp hèn, không xứng bước vào Quách gia. Sao có thể là điện chủ?
Các ngươi nhất định đang lừa ta. Tề Thiên, ngươi mất đi sự ủng hộ của Quách gia, điên cuồng trốn tránh sự truy bắt của Quách gia. Ngươi làm sao có thể có thành tựu hiện tại? Quách Quân ta rõ ràng mới là thiếu chủ Quách gia. Ngươi lấy gì mà so với ta? Quách Quân, từ nhỏ đến lớn, ngươi đều không bằng ta. Thứ ngươi dựa vào chẳng qua chỉ là quyền thế của Quách gia. Còn ta, từ đầu đến cuối đều chỉ dựa vào chính mình. Đó chính là sự khác biệt giữa ngươi và ta. Trong mắt ta, ngươi chẳng qua chỉ là một tên hề. Xem ra, ta không làm đại ca của ngươi ngần ấy năm, thật sự đã cho ngươi rất nhiều tự tin. Ta nói cho ngươi biết, chỉ cần ta còn sống một ngày, ngươi sẽ mãi mãi chỉ là đệ đệ. Không thể nào. Quách gia ta mới là trời ở Trung Nguyên. Ta là thiếu chủ Quách gia. Ngươi không xứng so với ta. Ngươi, còn có cả người mẹ tiện nhân đó của ngươi, lúc trước nên ngủm trong tay ta. Ngươi là điện chủ thì đã sao? Đến nộp mạng đi. Tiêu rồi. Sắp đổi thay rồi. Quách gia, coi mạng người như cỏ rác, coi trời bằng vung, khinh thường thiên uy Trung Nguyên. Từ hôm nay trở đi, ta tuyên bố Trung Nguyên không còn Quách gia. Người đâu? Đưa xuống, điều tra kỹ lưỡng. Vâng. Tề Thiên, ngươi không thể làm vậy. Tề Thiên, ta còn phải thông báo với mọi người. Giang Vũ Đồng, đức tài vẹn toàn, công trạng vượt trội. Từ hôm nay trở đi, vào tinh điện, đảm nhiệm chức thần vệ điện chủ, được ban thưởng huân chương, thăng quan tiến chức. Ngươi thật sự là điện chủ sao? Ta đã nói với ngươi rồi. Khi ta gặp lại mẹ ta, sẽ nói rõ mọi chuyện với ngươi. Ta chính là điện chủ mà ngươi nói đến. Chỉ là không biết, đổi một thân phận khác, ngươi có còn thích ta không? Tình cảm của ta dành cho ngươi chưa bao giờ thay đổi.